3 tháng rồi. Hay là đi tự thú cho xong nhỉ? Cứ thế này mãi thì một là tự thú, hai là hẹo vì đói thôi. Họ tên Bạch Xuyên. Tuổi tác thì lâu quá rồi không nhớ nữa. Căn cước công dân đâu? Viên cảnh sát nhận lấy căn cước rồi nhìn Bạch Xuyên, lại cúi đầu nhìn xuống. Tờ căn cước trên tay còn lớn tuổi hơn cả bố anh ta nữa. Ý thức bỗng chốc trở nên mơ hồ. Cái căn cước này anh ta có biết là thế hệ căn cước đầu tiên của nước Đại Hạ, bắt đầu phát hành từ năm 1984. Cái này là của ông à? Đúng vậy. Vậy giờ ông 60 tuổi rồi sao? Ây, không chỉ thế đâu, mà ông bảo dưỡng tốt thật đấy. Chủ yếu là do tâm thái tốt thôi. Đây là đồn cảnh sát đấy. Tôi biết mà ông còn cầm cái thứ này đến để loại tôi à? Tôi không loại anh đâu. Đây chính là căn cước của tôi. Được rồi, vậy ông đến đồn cảnh sát có việc gì? Tự thú đấy. Tự thú đúng không? Ừ. Phạm tội gì rồi? Trộm cắp, cướp giật, làm bậy hay là xử lý người khác? Chỉ là sống lâu quá rồi. Hơn 2000 năm lẩn trốn các anh mệt mỏi quá rồi. Ý ông là sao? Nghĩa trên mặt chữ thôi. Dù sao thì sống cũng đủ rồi. Các anh tìm tôi nên tôi đến tự thú đây. Tôi thấy cần phải nhắc nhở ông. Đây là đồn cảnh sát, không phải nơi để ông diễn trò hề đâu. Hành vi của ông thuộc về việc chiếm dụng tài nguyên an ninh công cộng, có thể bị tạm giam từ 5 đến 10 ngày và bị phạt tiền dưới 500 tệ. Tạm giam à? Đúng rồi. Có bao cơm không? Có chứ. Thế thì được rồi. Đại ca, khi nào thì được ăn cơm vậy? Chờ đến 10 giờ nhé. Tiếp theo đây chính là lúc kiểm chứng nội dung cuốn nhật ký thật hay giả rồi. Khi tư liệu của mình được tải lên kho dữ liệu để đối chiếu, phía đồn cảnh sát chắc chắn sẽ phát hiện ra điểm khác thường của mình. Bạch Xuyên thầm nghĩ về thân phận người xuyên không của mình. Ở thế giới này hoàn toàn là một tờ giấy đen không thể đen hơn. Chắc chắn sẽ không tra ra được chút thông tin nào. Nếu nội dung nhật ký là thật, ước chừng không quá vài ngày, những cái gọi là bộ phận đặc biệt đó sẽ biết đến sự tồn tại của mình. Còn nếu là giả ấy hả? Cùng lắm thì vào viện tâm thần thôi mà. Đội trưởng, bên phòng hồ sơ vừa gửi sang một bộ hồ sơ, là một người không hộ tịch. Tôi đã kiểm tra rồi, người này có chút vấn đề. Không hộ tịch thì cứ vào kho dữ liệu đối chiếu khuôn mặt đi. Đã đối chiếu rồi. Người này có chút kỳ lạ. Kỳ lạ thế nào? Người này đen một cách quá đáng luôn. Chúng ta đã dùng hết mọi phương tiện hiện có, nhưng chỉ tra được dấu vết của hắn trong vòng 3 tháng trở lại đây. Người này tên là Bạch Xuyên, đột nhiên xuất hiện ở Kim Lăng. Trước đó, người này cứ như chưa từng tồn tại vậy. Không có bất kỳ thông tin nào luôn. Không tồn tại à? Tất cả các kênh đều đã thử hết rồi sao? Chắc chắn là không có một chút manh mối nào sao? Dùng được không? Mấy biện pháp thủ công đều dùng hết rồi. Nói thật lòng nhé, người không hộ tịch tôi gặp không ít, nhưng trắng tinh như hắn ta thế này, không tra được gì cả là lần đầu tiên đấy. Người này bị bắt như thế nào vậy? Không phải bị bắt, là tự thú. Nói cái gì mà sống lâu quá rồi? Cái gì mà đã sống 2000 năm? Còn nói chúng ta cứ mãi tìm hắn, nên hắn mới đến tự thú. Đội trưởng, anh không sao chứ? Là người đó sao? Đội trưởng, anh bị làm sao vậy? Người này đừng có tra thêm nữa nhé. Tôi nói là người này các cậu đừng tra nữa. Không phải chứ đội trưởng, chỉ là một kẻ không hộ tịch thôi mà. Cậu không nghe rõ lời tôi nói à? Cầm hết tất cả tư liệu lại, để nguyên như thế mà báo cáo lên trên, đi theo con đường cao nhất. Đội trưởng, rốt cuộc là có chuyện gì vậy? Người này đừng hỏi nữa, cứ làm theo lời tôi bảo đi. Bạch Xuyên này liệu có phải người đó không? Hay chỉ là một kẻ tâm thần thôi? Hồi lâu sau, Hình Chí Quốc hít sâu một hơi, dường như đã hạ quyết tâm gì đó, bước vào trại tạm giam. Hình đội, sao anh lại đến đây? Bên đội đang rảnh rỗi chút, đến gặp một người. Cái kẻ không hộ tịch mới đưa đến gần đây có phải nhốt ở đây không? Hình như tên là Bạch Xuyên. Giúp tôi đưa hắn đến phòng thẩm vấn. Nhớ là thái độ tốt một chút đấy. Vâng hình đội. Anh là đội trưởng an ninh sở cảnh sát Kim Lăng Hình Chí Quốc. Nghe nói anh đến tự thú vì đã sống quá lâu rồi. Thế rốt cuộc là sống được bao lâu rồi? Khoảng hơn 2000 năm rồi nhỉ? Anh không nói rồi đấy chứ? Không có, Bạch Xuyên là tên thật của anh sao? Phải, nói thật lòng thì tôi không nên tin anh đã sống 2000 năm. Nhưng về tình trạng của anh thì đúng là có chút đặc biệt. Anh làm sao chứng minh được mình là một người trường sinh đây? Thì tôi sống cho anh xem đấy. Ngoài cái đó ra, còn cái gì khác chứng minh được lời anh nói không? Ví dụ như bay trời độn đất, điểm đá thành vàng. Mấy cái đó thì có liên quan gì đến việc tôi sống lâu chứ? Vậy có thể cho tôi biết ngày 3 tháng 8 năm 2012 anh đang ở đâu không? Ý gì đây hả? 13 năm trước anh đang ở nơi nào? Ngày 3 tháng 8 năm 2012 để tôi nhớ xem. Anh ta đang hồi tưởng lại cuốn nhật ký.
Cuốn nhật ký mang theo trước khi đến đây tự thú, anh ta gần như đã học thuộc lòng nó rồi. Ngày 3 tháng 8 năm 2012, chủ nhân cuốn nhật ký này hình như đang ở thành phố Dando. Chắc là ở Dando. Dando à, vốn dĩ tôi không nên đến gặp anh đâu. Bất kể anh là thật hay là giả. Nhưng không đến thì lòng tôi không yên được. Bố ơi, đã 1 tháng rồi. Sao bố vẫn chưa đến đón con nhớ bố lắm. Nhưng con rất ngoan. Không có chạy lung tung đâu. Cứ ở lì trong phòng mãi thôi. Gần đây tường trong phòng có chút kỳ lạ. Bên trong có rất nhiều thứ đang ngoe nguẩy. Buổi tối còn bò ra từ trong tường nữa. Bọn họ đều trông giống hệt nhau. Giống như mấy ông lão ở ngoài công viên ấy. Đúng rồi. Sáng nay trước cửa đột nhiên có thêm một bức thư. Mấy ông lão nói là bố gửi đến. Con vui lắm. Trong phòng buồn chán quá đi. Con mắt trên bàn bảo con là có thể viết thư cho bố. Sau đó đem đặt vào trong ghế sofa. Là bố có thể nhận được rồi. Bố có thể nhanh chóng về nhà được không? Con nhớ bố quá rồi. Bố à, đọc hết cả bức thư này xong. Trong đầu Bạch Xuyên chỉ có 2 chữ, hỗn loạn. Con gái anh viết cho anh à? Ừ, tôi thừa nhận là anh có một cô con gái với trí tưởng tượng rất phong phú đấy. Nói xong Bạch Xuyên lại cầm bức thư thứ 2 trên bàn lên. Bắt đầu đọc tiếp, hoàn toàn không chú ý đến hình Chí Quốc ở đối diện. Khuôn mặt đã đầy vẻ nặng nề. Bố ơi, lại qua 1 tháng nữa rồi. Sao bố vẫn chưa đến đón con vậy? Trong phòng không còn gì ăn nữa rồi. Mấy ông lão trong tường cứ cãi nhau suốt thôi. Nói là họ đói rồi. Nhưng con không còn thức ăn để cho họ ăn nữa rồi. Con mắt trên bàn bảo là có thể đưa tay của con ra cho bọn họ ăn. Con không thèm đâu. Làm thế thì không viết thư cho bố được nữa. Ơ kìa. Mấy ông lão trong tường ra ngoài rồi. Bọn họ nói muốn ăn thịt con bố ơi. Con đau quá. Con mắt trên bàn bảo không sao đâu. Cho đến khi ăn tới ruột thì con sẽ không thấy đau nữa. Hình như bọn họ ăn no rồi. Nhưng vẫn chưa ăn tới ruột đâu. Con vẫn thấy đau lắm. Bố ơi, bọn họ lại quay lại rồi. Đang ăn chân của con kìa. Cửa phòng hình như đã mở ra rồi. Một anh trai bước vào nhà. Á, anh trai đã ăn sạch mấy ông lão đó rồi. Anh ấy bảo anh ấy tên là Bạch Xuyên. Bảo con đừng sợ nhé. Anh ấy chỉ là một người trường sinh đi ngang qua thôi. Đã sống năm 2000 năm rồi. Bình thường không ăn mấy thứ này đâu. Chỉ là hôm nay thấy hơi bực mình thôi. Đặt phong thư trên tay xuống. Chẳng đợi Bạch Xuyên kịp nói gì, hình Chí Quốc đối diện đã lên tiếng trước. Không phải con gái tôi đâu. Ngày 3 tháng 8 năm 12, tại thành phố Dando đã xảy ra một vụ án xử lý người nghiêm trọng. Người đã ra đi là một cô bé 11 tuổi. Ra đi rất thảm thiết. 2 bức thư này chính là do cô bé đó viết. Khi cảnh sát tìm thấy cô bé, phần dưới cơ thể và nước đỏ, da thịt ở tay trái đã biến mất sạch sẽ, chỉ còn để lại một bộ xương trắng đầy vết răng. Hồi đó tôi vẫn còn là đội trưởng trị an của cục công an thành phố Dando. Tôi đã tiếp nhận vụ án này. Hiện trường rất sạch sẽ. Điều đặc biệt duy nhất chính là 2 bức thư trong ghế sofa này. Anh có phải là người trường sinh đi ngang qua đó không? Chuyện gì thế này nhỉ? Còn có cả chuyện liên quan đến mình nữa cơ à? Không biết nữa, trong nhật ký cũng đâu có viết đâu. Lúc đầu trong thư không ai coi là thật cả. Về sau vụ án lại đột ngột bị cấp trên tiếp quản mất. Còn tôi thì được thông báo là không được quản nữa. Vì tò mò, sau này tôi đã âm thầm điều tra rất lâu. 2 bức thư này dường như không phải viết bừa đâu. Chỉ là quyền hạn của tôi không đủ. Có những việc tôi không thể chạm tới được. Sau này thì đành bỏ cuộc thôi. Mãi cho đến hôm nay anh xuất hiện trước mặt tôi. Tự xưng là đã sống năm 2000 năm. Bạch Xuyên im lặng không đáp lại lời nào. Nhưng lúc này trong lòng đang thấy hơi hoảng loạn. Mọi chuyện dường như không đi theo hướng mà hắn dự tính. Phát triển rồi. Nội dung trong thư có chút chấn động đến thế giới quan của hắn. Điều là thư là thật. Thì chủ nhân của cuốn nhật ký kia, cái kẻ tự xưng là người trường sinh bình thường đó, rốt cuộc là cái thứ quái quỷ gì vậy? Tôi nhớ trong cuốn nhật ký có một câu, hình như là bắt đầu bằng chẳng qua cũng chỉ là một kẻ phàm phu, không thấu đạo pháp, chẳng màng thiên cơ. Nhờ cưới thừa hoàng mà thọ năm 2000 tuổi. Đã bảo là một kẻ phàm phu mà. Đã bảo là một người trường sinh bình thường không có gì nổi trội cơ mà. Cái tên lừa đảo này nữa. Rốt cuộc mình đang mạo danh một cái thứ gì vậy trời? Anh có phải người đó không? Điều này rất quan trọng với anh đấy. Quan trọng lắm, cho nên là mẹ anh à. Nhìn vào ánh mắt rực cháy của hình Chí Quốc, Bạch Xuyên hít sâu một hơi rồi gật đầu. Là tôi đấy, cũng đã dương thì không có đường quay lại nữa. Bất kể chủ nhân cuốn nhật ký kia là cái thứ gì, tôi cũng đã đi đến bước này rồi. Chỉ còn cách cắn răng mà thừa nhận thôi. Cái gì nhật ký không viết thì mình tự bịa ra mà chém gió. Chẳng lẽ tôi lại không biết làm trò đó sao? Ngay khoảnh khắc Bạch Xuyên thừa nhận đó, hình ảnh trước mắt Bạch Xuyên đột nhiên đóng băng. Cứ như thể thời gian đã ngừng trôi vậy. Sau đó nổ tung một cách công khai. Đợi đến khi tầm mắt tập trung lại được, hắn phát hiện mình đã không còn ngồi trong phòng thẩm vấn nữa, mà là đang đứng trong một căn phòng. Trên bàn ở phòng khách có đặt một nhãn cầu.
Trong bức tường có 3 thứ màu xám trắng, nhàn nheo rúng gió, lờ mờ có thể nhìn ra đường nét giống hình người, trông giống như những người già sắp đất xa trời vậy. Dưới đất đang nằm một cô bé khoảng chừng 11-12 tuổi gì đó. Chân của cô bé đã mất rồi, từ đầu gối trở xuống chỉ còn lại 2 đoạn xương trắng héo. Cái quái gì thế này? Đây chính là khung cảnh trong bức thư đó mà. Bạch Xuyên thử bước tới chỗ cô bé, nhưng cơ thể của cô bé vẫn đứng yên tại chỗ không hề nhúc nhích. Sau đó hắn cười. Bạch Xuyên cảm thấy khóe miệng mình đang nhếch lên. Không phải là hắn muốn cười đâu, mà là cái cơ thể này nó đang tự cười đấy. Tiếp đó, Bạch Xuyên nhìn thấy cơ thể mình đi tới bên cạnh tường, đột nhiên giơ tay cắm phập vào trong tường, đem những sinh vật không tên bên trong đó lôi tuột ra một cách thô bạo. Trong ánh mắt kinh hoàng của Bạch Xuyên, cơ thể của hắn đang ăn sạch sẽ những thứ ở trong tường mà không thể kiểm soát nổi. Cái thứ quái dị trông giống như người già đó. Nhãn cầu trên bàn thì trống rỗng. Trong phòng khách, khóe miệng Bạch Xuyên còn dính đầy thứ nước màu đen. Hình ảnh đóng băng ngay tại khoảnh khắc này, sau đó vỡ vụn ra. Bạch Xuyên. Vừa rồi rốt cuộc đó là cái gì vậy? Là hồi ức ảo giác, hay là mình thực sự điên rồi? Tất cả những gì đã trải qua trong cảnh tượng đó dường như giống hệt như mô tả trong thư. Nhưng tại sao không phải là góc nhìn thứ nhất nhỉ? Là ký ức của chủ nhân cuốn nhật ký sao? Chủ nhân của cuốn nhật ký này rốt cuộc là cái thứ gì thế không biết? Đang sốt rồi mà còn có thể ảnh hưởng đến mình sao? Này anh bị sao vậy? Tôi chỉ là muốn hỏi về tình hình lúc đó thôi mà, không có ý gì khác đâu. Nếu anh không muốn nói thì tôi có thể không hỏi nữa. Bạch Xuyên có chút không hiểu, tại sao Hình Chí Quốc lại đột nhiên căng thẳng như vậy? Quay đầu nhìn về phía căn phòng thẩm vấn, là tấm kính một chiều trên tường. Sau đó hắn ngẩn người ra. Trong gương phản chiếu khuôn mặt của hắn vẫn đẹp trai ngời ngời, nhưng lúc này trên gương mặt đó lại có một đôi mắt không thuộc về hắn. Quy hư chi đồng, màu sắc như vực thẳm sâu thẳm. Hạc nhìn vào đó cứ như rơi vào vũng lòng cuộn trào. Đôi mắt này có thể nhìn thấu mặt trong của thế giới qua lớp kính kia. Mọi biểu hiện và lớp ngụy trang sẽ kéo vạn vật vào đen trường vĩnh cửu. Đoạn văn này chẳng báo trước điều gì mà cứ thế hiện lên trong đầu Bạch Xuyên, giống như có ai đó đang thì thầm bên tai hắn vậy. Đây chính là cái nhãn cầu trên bàn đó sao? Làm sao nó lại trở thành đôi mắt của mình được chứ? Đây là ảo giác hay là thật vậy? Nhìn từ phản ứng sợ hãi của Hình Chí Quốc thì đa phần là thật rồi. Cái màn hồi ức đó còn có thể ảnh hưởng đến cơ thể mình sao? Chưa bao giờ nghe nói qua cái chuyện này cả. Tôi chỉ là không muốn làm kẻ lang thang thôi mà, chứ không muốn hẹo vì lạnh dưới chân cầu đâu, càng không muốn biến thành cái loại quái vật gì đâu. Bạch Xuyên vừa động niệm một cái, đôi mắt đen kịt trong nháy mắt đã khôi phục lại như cũ, trở lại vẻ bình thường. Đôi mắt này hình như mình chỉ cần dùng ý nghĩ là có thể điều khiển được rồi. Là do cái nhãn cầu mà mình đã ăn trong hồi ức sao? Thế còn những cái thứ quái dị như mấy ông lão bị mình vò nát kia thì sao? Ý nghĩ vừa mới nảy ra, Bạch Xuyên đã cảm thấy đầu ngón tay truyền đến một cơn đau nhói. Cúi đầu nhìn xuống, một đường vân màu xám trắng, giống như một con rắn bạc nhỏ xíu, từ bên trong mặt trong của 5 đầu ngón tay chui ra ngoài, men theo mu bàn tay chậm rãi bò ngược lên trên. Bạch Xuyên cảm nhận được một luồng sức mạnh từ sâu thẳm trong cơ thể đang trào dâng lên. Sự hoang dã nguyên thủy. Những cảm xúc nóng này lấp đầy đại não của Bạch Xuyên. Ngày xưa có dị văn nói sắc sáng như sắt, sinh ra giữa những khúc xương gà, ẩn đi thì không hiện, khi hiện rõ thì có thể dùng một tay bắt hổ, nhấc bổng hồng mao, cũng giống như đôi mắt vậy. Lại là 2 câu nói nữa hiện lên trong đầu Bạch Xuyên. Hắn thử đặt tay lên tay vịn của chiếc ghế, hơi dùng sức một chút. Cái nhãn cầu trên sách kia, mấy ông lão trong tường kia, hình như đều đã hóa thành một phần cơ thể của mình rồi. Trong thâm tâm Bạch Xuyên bị khơi dậy một tia tò mò. Chủ nhân của cuốn nhật ký rốt cuộc là cái thứ quái quỷ gì vậy? Đến nỗi hắn chỉ mạo danh thôi, mà cơ thể đã xảy ra những biến đổi không thể gọi tên thế này rồi. Lúc này Hình Chí Quốc đang căng thẳng nhìn Bạch Xuyên, chỉ sợ cái sinh vật không rõ tên trước mắt này đột nhiên nổi khùng lên, rồi vặn cổ anh ta ra để đá bóng mất. Vừa nãy chẳng phải đang nói chuyện vui vẻ sao? Sao đột nhiên đôi mắt lại đổi màu, rồi lại còn dỡ cả đồ nội thất nữa là sao? Đã bảo là người bình thường rồi cơ mà, chẳng phải đã bảo là bay trời độn đất hay điểm đá thành vàng đều không biết sao? Cái đôi mắt này của anh trông chẳng giống người bình thường chút nào đâu nhé. Cái đó, tôi không có ác ý gì đâu. Anh vừa rồi bị làm sao vậy? Người già rồi thì cơ thể có chút bệnh vặt cũng là chuyện bình thường thôi mà. Mẹ kiếp, anh gọi cái đó là bệnh vặt đấy à? Còn anh nữa, cất công tìm tôi nói chuyện chỉ là để xác nhận xem tôi có phải người họ Bạch đó không thôi sao? Cũng không hẳn là thế. Tôi muốn biết năm đó rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì, trong căn nhà đó rốt cuộc có thứ gì, những thứ đó rốt cuộc là cái quái gì. Anh hỏi tôi à? Tôi cũng không biết đâu. Tôi cũng đang muốn biết đây này. Tại sao anh lại muốn biết điều đó? Bởi vì vụ án đó tôi đã nghĩ về nó suốt 13 năm rồi. 13 năm trời tôi đã lật đi lật lại để kiểm tra, nhưng đáng tiếc là quyền hạn của tôi có hạn, nên chẳng tra được cái gì cả. Chỉ biết là cái thế giới này hình như không đơn giản như những gì chúng ta nhìn thấy. Khi vụ án năm đó được chuyển giao đi, có một nhóm người từ bên trên xuống, mặc đồ đen,
Nói rất ít, bọn họ cũng quái gở y như anh vậy đấy. Ý của tôi là đặc thù, chính là trên cơ thể mỗi người đều có những điểm đặc sắc riêng. Những người đó đã lấy đi toàn bộ tư liệu, chỉ có 2 bức thư đó là tôi đã âm thầm giữ lại bản sao. Bọn họ bảo tôi hãy quên vụ án này đi, nhưng mẹ kiếp, làm sao mà tôi quên được chứ? Bộ xương trắng của cô bé đó, chính tay tôi đã nhặt lên từ dưới đất đấy. Tôi chỉ là muốn biết ngày hôm đó rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì thôi. Tại sao một cô bé lại bị cuốn vào cái thế lực như vậy? Mấy ông lão trong tường mà bức thư đó viết. Cái con mắt trên bàn rốt cuộc là cái gì? Còn nữa, sau khi anh vào đó thì đã nhìn thấy gì? Tôi đã nhìn thấy rất nhiều thứ. Thứ gì cơ? Đôi mắt màu đen. Cô bé chỉ còn một nửa cơ thể, sinh vật màu xám trông giống người già. Sau đó thì sao nữa? Hết rồi, chỉ có bấy nhiêu thôi. Chỉ có bấy nhiêu thôi sao? Vậy còn mấy thứ kia đâu rồi? Anh đã làm gì bọn chúng rồi? Chẳng phải trong đó có viết rồi sao? Ăn rồi. Hình Chí Quốc nhìn chăm chằm vào Bạch Xuyên một hồi lâu, mấp máy môi, dường như muốn nói gì đó nhưng cuối cùng lại không thốt ra lời. Bạch Xuyên không nói thì anh ta cũng chẳng có cách nào cả. Đừng nhìn bây giờ đang ở đồn cảnh sát, cứ như thể đây là địa bàn của anh ta vậy. Nhưng trong lòng Hình Chí Quốc hiểu rõ là do người ta có thái độ tốt thôi, chứ nếu ép quá thì không chừng anh ta cũng bị người ta ăn luôn đấy. Hôm nay đến đây thôi nhé. Làm phiền anh rồi, cảm ơn anh đã cho tôi biết những điều này. Mặc dù anh ta chẳng hỏi được gì nhiều, nhưng ít nhất cũng đã chứng thực được một điểm. Mô tả trong tâm trí là sự thật. Anh ta cũng đã từ trên người Bạch Xuyên thực sự nhìn thấy được một mặt khác của thế giới này. Chỉ riêng điểm này thôi đối với anh ta cũng là đủ rồi. Bạch Xuyên, không có gì. Tình hình của anh tôi đã báo cáo lên trên rồi. Ngày mai cấp trên sẽ cử người xuống để đối chiếu với anh. Bây giờ mình cần phải làm rõ vài chuyện cái đã. Một là chủ nhân của cuốn nhật ký đó rốt cuộc là cái thứ gì? Mẹ kiếp, rốt cuộc mình đang đóng vai mạo danh một cái thứ quái quỷ gì vậy? Hai là mối quan hệ giữa chính mình và chủ nhân cuốn nhật ký đó. Tại sao lại trông giống hệt nhau, tên cũng giống nhau luôn? Ba là điều kiện để kích hoạt cái cảnh tượng hồi ức đó là gì? Và cuối cùng nó sẽ biến mình thành cái dạng gì đây? Hiện tại mà nói thì Bạch Xuyên trong một số tình huống nhất định thừa nhận những chuyện mà chủ nhân cuốn nhật ký đã từng trải qua thì sẽ rơi vào một loại cảnh tượng hồi ức nào đó và mang lại cho hắn một số sức mạnh siêu phàm, cũng như trong não sẽ xuất hiện thêm một số ký ức. Chẳng lẽ mình và chủ nhân cuốn nhật ký là cùng một người sao? Chỉ là mình bị mất trí nhớ thôi sao? Nếu như màn hồi ức đó không phải là ký ức của người khác mà là ký ức mà mình đã quên mất thì sao nhỉ? Nếu như ngay từ đầu mình đã đang mạo danh chính mình thì sao? Không đúng, mình vẫn nhớ rõ cuộc sống trước khi xuyên không mà. Vẫn nhớ về một thế giới khác, vẫn nhớ về những chuyện hoàn toàn khác biệt đó. Phải làm cho rõ ràng mới được. Chủ nhân của cuốn nhật ký rốt cuộc là cái gì? Và có liên hệ gì với mình? Thôi bỏ đi, đợi qua ngày mai rồi tính tiếp vậy. Chuyện này hắn không thể nghĩ ra câu trả lời được. Hắn chỉ biết rõ một điều duy nhất. Cái làn dưới chân cầu kia không quay lại được nữa rồi. Hắn buộc phải tiếp tục diễn cái vai này thôi, bởi vì đây là con đường sống duy nhất của hắn hiện giờ. Hình đội trưởng, là tôi đây. Mạnh Nguyệt đến từ cục điều tra sự kiện phi thường quốc gia đây. Hình Chí Quốc cũng không thấy bất ngờ cho lắm. Phi điều cục thì anh ta đã từng tiếp xúc qua một lần từ 10 năm trước rồi. Không có quá nhiều lời xã giao thừa thãi. Mạnh Nguyệt trực tiếp dẫn người tiến vào phòng họp. Anh đã tiếp xúc với hắn ta chưa? Đã nói chuyện được vài câu rồi. Cảm thấy thế nào? Lúc đầu hắn ta trông rất bình thường, cứ như một người bình thường vậy. Nói năng bình thường, ngữ khí cũng bình thường luôn, thậm chí còn có chút tùy tiện nữa, không hề có cảm xúc kháng cự nào cả. Tôi đã hỏi hắn ta có năng lực đặc biệt gì không. Hắn ta nói mình chỉ là một người bình thường thôi, chẳng có gì đặc biệt cả, chỉ là sống lâu hơn một chút thôi mà. Nhưng về sau làm sao cơ? Nhưng sau đó đôi mắt hắn đột nhiên thay đổi, cứ như muốn hút cả linh hồn người ta vào vậy. Chẳng biết là vì nguyên nhân gì, đôi mắt của hắn đột ngột thay đổi. Thay đổi như thế nào? Đen kịt, cả nhãn cầu hoàn toàn biến thành màu đen. Cứ như thể mắt của hắn không phải là một đôi mắt bình thường, mà giống như một vực sâu thăm thẳm vậy. Sau đó trên tay hắn hiện ra mấy đường vân màu xám. Hắn bóp nhẹ vào tay vịn của chiếc ghế trong phòng tạm giam. Tay vịn bị gãy rồi, là bị nát vụn chứ không phải bị gãy. Nó nát bấy luôn. Tại sao hắn lại đột nhiên bóp nát tay vịn của ghế? Ông đã chọc giận hắn. Mạnh Nguyệt có chút kinh ngạc nhìn Hình Chí Quốc. Không phải kinh ngạc vì năng lực của Bạch Xuyên, mà là kinh ngạc vì Hình Chí Quốc vẫn còn sống. Trong hồ sơ ghi chép của phi điều cục từ trước tới nay, chưa từng có người bình thường nào chọc giận thực thể như vậy mà vẫn còn giữ được mạng cả. Không có, hắn chỉ bảo là do người già rồi, cơ thể có chút vấn đề nhỏ thôi. Ông đã trò chuyện gì với hắn để hắn xuất hiện những thay đổi đó? Vụ án ngày 3 tháng 8 năm 2012 đó, đặc biệt chú ý ghi chú rõ ràng vào. Còn gì nữa không? Không có, ngoài ông ra còn ai nói chuyện với hắn nữa không? Cảnh sát trực ban, với bên phòng tạm giam có 2 cảnh sát nữa. Một người phụ trách đưa cơm, một người đưa hắn đi đến phòng thẩm vấn. Đều làm theo quy trình thôi, không có trò chuyện gì nhiều. Giang Hạc, cậu đi xử lý chút đi. Tất cả những ai từng tiếp xúc với mục tiêu đều phải ký thỏa thuận bảo mật hết. Rõ, được thôi, đội trưởng. Nội dung cuộc trò chuyện của ông với hắn, ngoài những gì đã báo cáo ra, còn điều gì chưa được ghi vào hồ sơ không? Chỉ có bấy nhiêu thôi. Đưa tôi đi gặp hắn. Bây giờ, ngay bây giờ. Nhớ kỹ đừng sắp xếp ở phòng thẩm vấn nhé. Hình Chí Quốc hơi sững người một chút, sau đó lập tức phản ứng lại. Phòng thẩm vấn là nơi thẩm vấn tội phạm mà. Vậy thì ở văn phòng cục trưởng đi.
Ơ này, để tôi mang bữa sáng theo đã chứ. Vợ tôi đặc biệt làm cho tôi đấy. Đây là đang biểu lộ thiện chí sao? Bạch Xuyên quan sát cách bài trí của căn phòng, trong lòng thầm thở phào nhẹ nhõm. Địa điểm gặp mặt không phải ở phòng thẩm vấn. Đây chính là một tín hiệu đầy thiện chí. Anh Lâm Hạo, cuối cùng cũng gặp mặt rồi. Tôi tên Mạnh Nguyệt, người phụ trách khu vực Hoa Đông của Cục Điều tra Sự kiện Phi thường Quốc gia. Lâm Hạo, anh là thực thể huyền bí đầu tiên mà chúng tôi quan sát được. Hồ sơ đặc biệt số 1 của Phi điều cục. Hồ sơ của anh là một trong những hồ sơ cổ xưa nhất của Phi điều cục, cũng là nhân chứng cho quá trình hình thành của cục từ con số 0. Vì vậy mã số là số 0. Tôi là người đầu tiên sao? Nếu không tính những toái vật kia, thì anh là trường hợp huyền bí đầu tiên được phát hiện kể từ khi Đại Hạ lập quốc tới nay. Ngày 19 tháng 7 năm 1949, đó là lần đầu tiên chúng tôi nghe thấy tên của anh. Cũng là lần đầu tiên giám sát được sự hiện diện của anh. Chúng tôi đã tìm anh suốt 77 năm rồi. 77 năm, Bạch Xuyên thầm tính toán, từ năm 1949 đến năm 2025 đúng là 77 năm thiệt. Còn dài hơn cả quãng đời mà hắn đã sống kiếp này. Làm sao các người phát hiện ra tôi? Tháng 7 năm 1949, có một nhóm nhà sử học được triệu tập lại để chỉnh lý các văn kiện ghi lại từ các triều đại trước. Trong những văn kiện này, họ phát hiện có một cái tên xuất hiện với tần suất cực cao, cao đến mức có chút không bình thường chút nào. Trong sử ký thời Lưỡng Hán, Tư Trị Thông Giám thời Bắc Tống, thậm chí ngay cả trong Sư Thần Ký, Thái Bình Quảng Ký hay những cuốn tạp ký kỳ quái khác đều lặp đi lặp lại cái tên này. Bạch Xuyên thật là lớn chuyện rồi. Chẳng phải nói 2000 năm qua ngươi sống vô tích sự sao? Nhìn xem này, trời ạ, sắp lưu danh sử sách đến nơi rồi đấy. Lúc bắt đầu, nhóm nhà sử học này chỉ nghĩ là trùng tên trùng họ thôi. Dù sao cái tên Bạch Xuyên cũng không phải là hiếm thấy gì. Trong lịch sử người trùng tên thì nhiều không đếm xuể, nhưng theo quá trình chỉnh lý các loại điển tịch, nhóm nhà sử học này đã bác bỏ điểm đó. Những nhà sử học này đã dành ra 3 năm thời gian để tập hợp những cái tên rải rác trong các cổ tịch nghìn năm qua. Cái tên đó tập trung lại, kết ra một người có khả năng đã sống cả ngàn năm. Từ đó về sau, những người này như bị ma ám, điên cuồng truy tìm dấu vết của anh. Trong quá trình đó, họ đã phát hiện ra thêm nhiều thực thể huyền bí khác. Sự việc đã vượt quá phạm vi xử lý của họ rồi. Cục An ninh bắt đầu tiếp nhận và thành lập một nhóm điều tra chuyên trách. Hồ sơ của anh cũng được lập từ lúc đó. Mạnh Nguyệt vừa nói, vừa chú ý đến cảm xúc của Bạch Xuyên. Một khi cảm xúc của Bạch Xuyên có biến động, cô sẽ lập tức chuyển chủ đề ngay. Nhắc mới nhớ, Phi điều cục chúng tôi cũng được thành lập vì anh đấy. Năm 1953, nhóm điều tra bị giải thể, cải tổ thành Cục Điều tra Sự kiện Phi thường, hoạt động độc lập hoàn toàn với các bộ phận khác, chuyên trách điều tra, tìm kiếm, kiểm soát, giám sát các thực thể huyền bí ở các khu vực của Đại Hạ, thu dung, xử lý và tiêu hủy toái vật, duy trì sự ổn định. Lần chúng tôi tiếp cận anh gần nhất có lẽ là vào năm 1984 khi anh đi làm căn cước công dân. Lúc đó lần đầu tiên chúng tôi biết được diện mạo của anh. Chỉ tiếc là anh không muốn gặp chúng tôi. Chúng tôi đã tìm anh rất nhiều năm, anh cũng đã trốn chúng tôi rất nhiều năm. Tại sao bây giờ lại đột nhiên ra tự thú? Hết tiền rồi, muốn tìm các người kiếm một cái biên chế. Hết sạch tiền rồi. Tiền bạc đối với anh mà nói thì khó lắm sao? Không khó sao, lùi một vạn bước mà nói. Thậm chí anh có thể đi cướp bóc, theo những gì Phi điều cục biết về anh hiện tại, không dám nói là đăng xuất cả quốc gia. Nhưng tiện tay cướp vài cái ngân hàng thì dễ như trở bàn tay thôi mà. Này, chú ý ngôn từ của cô chút đi, cướp tiền là phạm pháp đấy. Cái cô đồng chí trẻ này làm sao vậy nhỉ? Sao lại còn dẫn dắt người ta đi vào con đường xấu phạm pháp luật thế? Bạch Xuyên mặt đầy vẻ chính khí. Hắn bây giờ vẫn chưa chắc chắn được thái độ cụ thể của cái gọi là Phi điều cục này đối với mình là như thế nào. Chưa biết chừng là đang cài bẫy để bắt của tang đấy chứ. Thử xem hắn có tư tưởng chống đối xã hội hay không. Anh có phải là con người không? Nói cái gì vậy? Nói cái gì vậy hả? Tôi là con người chính tông đàng hoàng đấy nhé. Con người làm sao có thể sống hàng ngàn năm chứ? Thì thể chất mỗi người mỗi khác mà. Phi điều cục thành lập đến nay đã được 70 năm. Ngoài các thực thể huyền bí ra, chúng tôi còn tiếp xúc với không ít toái vật nữa. Tuổi thọ của chúng cũng lâu dài như vậy, nhưng đều có một điểm chung là nửa người nửa ngợ. Cô có ý gì đây hả? Hắn tuyệt đối không thể bị dàn nhãn là sinh vật phi nhân loại được, là một con người. Bạch Xuyên quá rõ điều này có nghĩa là gì. Hắn có thể được định nghĩa là siêu nhân, người trường sinh, người dị năng hay thậm chí là tiên nhân, nhưng tuyệt đối không được là sinh vật phi nhân loại. Mạnh Nguyệt vừa định mở miệng nói gì đó thì một bóng tối cổ xưa bỗng quét qua mà không hề báo trước. Trong phút chốc đã nuốt chửng toàn bộ đồn cảnh sát Kim Lăng. Cơ thể của cô phản ứng nhanh hơn cả đại não. Từng sợi lông tơ sau lưng đều dựng đứng hết cả lên. Đôi mắt của Bạch Xuyên đã thay đổi. Đôi quy hư chi đồng đen kịt như vực sâu đó lặng lẽ hiện ra. Đồng tử của Mạnh Nguyệt đột ngột co rụt lại. Khoảnh khắc này, toàn bộ sở cảnh sát Kim Lăng bị kéo vào trong bóng tối. Tất cả mọi người đều rơi vào một lại. Ảo cảnh kỳ lạ không tên, một đôi mắt đen kịt hiện ra trước mặt họ. Chỉ trong vòng một nhịp thở, tất cả mọi người trong sở cảnh sát Kim Lăng đều bị kéo vào đền trường vĩnh cửu. Ngoại trừ Mạnh Nguyệt ra,
Ý thức của tất cả mọi người đều bị mắc kẹt trong vùng tối đó. Trên ghế sofa, Bạch Xuyên bề ngoài vẫn bình thản, nhưng trong lòng lại vô cùng kinh ngạc. Sức mạnh của đôi mắt này còn khủng khiếp hơn cả những gì hắn tưởng tượng. Không phải chứ, tôi còn chưa có dùng sức mà. Sao động tĩnh lại lớn đến thế này? Tất cả các điều tra viên chú ý mục tiêu, nghi ngờ bộc phát mất kiểm soát, lập tức phong tỏa các đường phố xung quanh, sơ tán toàn bộ cư dân gần đó, thông báo cho tất cả điều tra viên cấp đặc biệt tại Kim Lăng vào cuộc, thi hành ngay lập tức. Tôi không biết nguyên nhân gì khiến anh mất kiểm soát, nhưng xin lỗi, tôi phải khiến anh bình tĩnh lại đã. À, không thể nhắc nhở mạnh đến mức tiện chị ấy đi luôn chứ. Tôi thề là tôi thực sự chưa có dùng sức bao nhiêu mà. Không phải chứ, cô vừa tiêm công nghệ cao, vừa biến thân lộng lẫy như vậy, sao mà đến một đấm cũng không đỡ nổi thế. Làm ơn đừng có bay màu nhé chị gái. Tôi thừa nhận là tôi có hơi bốc đồng một chút. Dưới cái nhìn của Bạch Xuyên, Mạnh Nguyệt khó khăn ngẩng đầu nhìn hắn. Bạch Xuyên ngồi trên ghế sofa, trong lòng thở phào một hơi dài. Anh, cô không thể nói tiếp được nữa. Đầu óc cô hoàn toàn trống rỗng. Sinh vật lầm hạo trước mắt này rốt cuộc đang ở cấp độ nào vậy chứ? Thánh Phong Tô Nguồn Ban Man sao? Không sao chứ, lần sau đừng hỏi mấy câu kiểu đó nữa. Tôi là con người. Anh nói sớm có phải tốt không? Phi điều cục chỉ mong các thực thể huyền bí này đều tự coi mình là con người thôi đấy. Thành thật xin lỗi nhé, tôi không cố ý đâu. Không sao. Anh, Bạch tiên sinh này, chuyện vừa rồi là lỗi của tôi. Xin lỗi, không có gì đâu. Ngoài ra, việc tôi chủ động tự thú ấy mà, thực sự không có ý đồ gì khác đâu. Chỉ đơn giản là vì trốn tránh năm 2000 năm mệt mỏi quá rồi. Tôi đúng là con người. Điều này tôi hy vọng sau này đừng có ai nhắc lại nữa. Mạnh Nguyệt gật đầu cái rụp, nhưng nhìn biểu cảm trên mặt thì có vẻ là không tin lắm. Chẳng qua không muốn chọc giận Bạch Xuyên nên mới thuận theo mà gật đầu thôi. Đã từng đọc qua Sơn Hải Kinh chưa? Nhưng vì tính chất đặc thù của phi điều cục, kể từ khi nhậm chức, tôi hầu như đã đọc qua hết các loại cổ tịch kiểu này rồi. Sơn Hải Kinh ghi chép phía Bắc Long Ngư có một quốc gia, dân chúng là Bạch dân. Bạch dân quốc có thơ hoàng, hình dáng như con hồ ly, trên lưng có sừng, cười nó sẽ có tuổi thọ năm 2000 năm. Ý của anh là anh đã cười con thừa hoàng đó, nên mới có thể sống được 2000 năm sao? Vốn là nhà nghèo, cha mẹ mất sớm, lưu lạc khắp nơi, vô tình lạc vào Bạch dân quốc, gặp thừa hoàng rồi cười nó đi ngao du, thế là được trường sinh. Thật sao? Trên mặt Mạnh Nguyệt thoáng qua tia kinh ngạc. Chỉ vì cưới thần thú nên mới trường sinh được năm 2000 năm sao? Chẳng lẽ thực thể lâm hạo này thực sự là người? Bạch dân quốc thực sự tồn tại sao? Ghi chép trong Sơn Hải Kinh là thật à? Tất nhiên rồi, Bạch dân quốc ở đâu ư? Hỏi hay làm đấy, tôi cũng đang muốn biết đây này. Trong nhật ký cũng đâu có viết đâu. Cô có hiểu thế nào gọi là nhục nhã không? Mạnh Nguyệt há miệng, không có tranh luận gì thêm. Những gì cần nói tôi đã nói hết rồi. Cô cũng nên cho tôi một câu trả lời rồi đấy. Vậy anh muốn làm gì? Gia nhập phi điều cục. Bạch Xuyên gật đầu. Hắn cần một thân phận đàng hoàng công khai. Hơn nữa hắn sợ mình không khống chế được thứ bên trong cơ thể, sợ những thứ này một ngày nào đó sẽ thức tỉnh trong người mình. Hắn muốn tìm hiểu rõ những thay đổi của cơ thể. Tất cả những điều này đều cần đến tài nguyên của tổ chức như phi điều cục. Gia nhập phi điều cục thì không vấn đề gì, nhưng công việc của chúng tôi rất đặc thù. Anh có thể sở hữu quyền lực và tài sản cực lớn, nhưng song song với việc hưởng thụ thì cũng phải thực hiện tốt trách nhiệm của mình. Theo quy định, thành viên phi điều cục mỗi tháng đều phải hoàn thành các nhiệm vụ chiến đấu cố định. Đặc biệt là mấy năm nay, hư tĩnh xuất hiện ngày càng nhiều. Tuy chưa đến mức tái vật tung hoành khắp nơi, nhưng tình hình cũng không mấy lạc quan đâu. Hư tĩnh, nghe cái tên này giống như là một địa danh vậy. Ngoài ra, phi điều cục đối với những thực thể như các anh cũng không có quá nhiều hạn chế. Những điều này anh có chấp nhận được không? Thi hành nhiệm vụ thì được thôi, nhưng nói trước là chỗ nào đánh không lại thì tôi không đi đâu nhé. Anh cũng sợ mất sao? Đầu óc cô có vấn đề hả? Còn sống được thì ai mà muốn ra đi sớm chứ? Thì ý của tôi là, thường thì những người trường sinh như các anh không phải rất chán đời sao? Kiểu như không còn hứng thú với bất cứ thứ gì nữa ấy. Nói ngắn gọn là sống chán quá rồi. Cô mới sống chán ấy, Nếu không còn vấn đề gì khác, tôi sẽ sắp xếp cho anh nhậm chức sớm nhất có thể. Người phụ trách các khu vực sẽ trực tiếp giám sát cộng tác viên. Còn chế độ lương bổng thì sao? Lương mỗi tháng là 30.000 tệ. Đi một lần nhiệm vụ sẽ có thêm 100.000 trợ cấp. Ngoài ra thu dung kiểm soát một toái vật thấp nhất là 300.000. Tiền thưởng khi nào thì phát lương? Cuối tháng này còn 3 ngày nữa là đến cuối tháng rồi. Tháng này có phát không? Có. Ngoài ra, đợt tuyển chọn nhân sự phi điều cục kỳ này, tôi sẽ đăng ký giúp anh luôn. Sao? Tôi còn phải đi theo quy trình à? Tầm cỡ như tôi không được đi cửa sau sao? Tất nhiên thân phận của anh đối với nội bộ cũng là bí mật, nên quy trình vẫn phải thực hiện thôi. Bút thí và kiểm tra thể năng tôi đã phê duyệt cho anh qua rồi.
nhưng còn kiểm tra thực chiến nữa. Nhưng đối với anh thì điều này chẳng có gì khó cả. Anh chỉ cần nương tay một chút là được. Chuyện dọn dẹp hậu của xử lý đến đâu rồi? Phía sở cảnh sát cơ bản đã xử lý xong rồi. Tình hình thương vong thế nào? Không có ai mất cả. Chỉ là những cảnh sát bị hôn mê đó chúng tôi đã kiểm tra qua rồi. Dấu hiệu sinh tồn đều bình thường. Sự cố lần này sẽ ghi chép thế nào? Do dỉ khí gassy, đường ống ngầm của sở cảnh sát Kim Lăng bị lão hóa. Do dỉ khí gassy dẫn đến nhiều người bị hôn mê. Cậu viết báo cáo đi. Rõ, vậy còn về đánh giá mức độ nguy hiểm của Bạch Xuyên, cũng như thực lực thì ghi chép thế nào à? Thực lực tạm định là cấp AC, nghi ngờ là trên cấp AC, chắc là chưa đến mức cổ thần đâu. Ngài đã giao đấu với hắn rồi sao? Suýt sát thua. Đúng rồi, cái ông đội trưởng an ninh hình trí quốc ở cục thành phố ấy, có phải đã tham gia không ít vụ việc liên quan đến toái vật không? Theo hồ sơ cho thấy, vụ án đan đổ thập đồng năm 12, với cả lần này đều có mặt ông ta. Hỏi xem ông ta có muốn gia nhập phi điều cục không? Tối nay cùng đến tham gia sát hạch luôn. Nếu không đồng ý, thì bảo ông ta ký một bản hợp đồng bảo mật màu đỏ đi. Rõ, lát nữa tôi sẽ đi thông báo cho ông ta ngay. Bạch tiên sinh, ông đội trưởng an ninh hình trí quốc ở cục thành phố Kim Lăng đó, tối nay cũng sẽ đến. Ông ta muốn gia nhập phi điều cục. Những chuyện ông ta biết được là quá nhiều rồi. Bạch Xuyên không nói gì. Dù cho hình trí quốc không gia nhập phi điều cục, hắn cũng sẽ tìm cơ hội để tiếp xúc lần nữa. Bạch Xuyên luôn cảm thấy hình trí quốc đã che giấu điều gì đó trong hai bức thư kia. Ông ta đến cũng tốt, ít ra cũng có một người quen. Huynh đệ quý tính là gì vậy? Trước đây làm ở bộ phận nào thế? Hình trí quốc làm ở đội an ninh cục thành phố Kim Lăng được hơn 10 năm rồi. Tôi tên Trần Bằng, từ cảnh sát đặc nhiệm Tô Bắc sang đây. Tôi giải ngũ từ quân đội rồi làm lính hình sự được 2 năm. Làm ở trại tạm giam trực thuộc Bộ Chỉ huy Cảnh sát Vũ trang tỉnh được 8 năm rồi. Các anh có ai biết lai lịch của người kia thế nào không? Lai lịch gì cơ? Người này làm sao vậy? Các anh không biết đâu nhỉ? Cái người phụ nữ xuống xe cùng với hắn ấy là người phụ trách khu vực Hoa Đông của chúng ta, Mạnh Nguyệt đấy. Mấy năm trước khi đi làm nhiệm vụ tôi đã từng tiếp xúc một lần. Cái đợt sát hạch nhỏ này của chúng ta, các anh nghĩ xem dựa vào cái gì mà làm chấn động đến cả người phụ trách khu vực Hoa Đông chứ? Cậu muốn nói gì? Tôi nghe nói số người tham gia sát hạch lần này rất ít. Vốn dĩ chỉ có khoảng 5 người thôi, nhưng đột nhiên lại có thêm 2 người bị nhét vào phút chót đấy. 2 người này phần bút thí, kiểm tra thể chất và đánh giá tâm lý đều được bỏ qua hết, để trực tiếp đến tham gia thực chiến luôn. Nếu không phải do tổng cục quy định thì tôi đoán là 2 người này có thể trực tiếp trở thành điều tra viên chính thức luôn rồi đấy. Ý của cậu là đây là loại quan hệ đi cửa sau sao? Đích thân người phụ trách khu vực Hoa Đông đưa đến. Cậu nghĩ sao? Không thể nào đâu, vào phi điều cục mà đi cửa sau thì dễ bay màu lắm đấy. Nhìn chẳng giống người biết đánh đấm gì cả. Cái thân hình đó, ước chừng ngay cả mấy cậu phụ tá mời đến dưới chúng tôi cũng đánh không lại nữa là. Loại người này một là phế vật, hai là quái vật rồi. Hình trí quốc nghe mọi người bàn tán thì không dám xen vào. Nếu không đoán sai thì cái kẻ đi cửa sau còn lại chính là mình rồi. Nhưng thực lực thì đúng là chênh lệch một trời một vực thiệt. Hay là ai đi thử xem thực hư thế nào đi. Chúng ta cùng một khóa đấy. Sát hạch xong có xác suất cao là sẽ được chia vào cùng một đội. Ngộ nhớ đây thực sự là một tên đi cửa sau chẳng được tích sự gì. Khi sau này lập đội mà hắn kéo chân sau thì sẽ hại chết người khác mất thôi. Được đấy, nhưng tôi không đi đâu. Tay đấm của tôi cứng lắm. Đừng có làm hắn bị hỏng hóc gì thì mệt. Đừng nhìn tôi ra tay dễ tiễn người ta đi lắm. Tôi cũng không hợp lắm đâu. Tôi ra tay nặng lắm. Lần trước khi còn ở đội hình sự, một bạt tai của tôi đã tiễn một tên vượt biên vào viện luôn đấy. Năm đó suốt 3 tháng trời, tôi sợ mình không kiểm soát được lực đạo mất. Thật đấy, cái tên đó đến giờ vẫn còn bị ù tai kìa. Tôi thì có thể đi thử chút xem sao. Nhưng tôi mới tập một bộ quyền pháp mới, vẫn chưa nắm bắt tốt lực đạo cho lắm. Tôi sợ ngộ nhỡ không thu tay kịp lại làm hắn hỏng hóc gì đó, thì buổi sát hạch không tiến hành được mất. Cũng đúng, chúng ta đến đây để sát hạch, chứ không phải đến để loại bỏ người ta. Cứ ổn định một chút vẫn hơn. Các người tốt nhất là đừng có đi chọc giận hắn. Tại sao? Vì sợ tôi không nương tay mà tiến các người đi luôn đấy. Bạch Xuyên chẳng biết đã đi đến từ lúc nào rồi. Hắn đứng sau lưng mấy người đó, biểu cảm vô cùng bình thản. Cậu đến từ lúc nào vậy? Ồ, cũng mới đến thôi, nghe các người tán dóc được một lát rồi. Vậy có phải cậu đã bỏ qua tất cả các bài sát hạch để trực tiếp tham gia vòng cuối cùng này không? Đúng vậy, các người không phải sao? Chúng tôi là đường chính thi vào đây đấy nhé. Bút thí, thể năng, đánh giá tâm lý, từng vòng một đấy. Ồ, vậy thì đúng là vất vả thật đấy. Đúng rồi, những lời các người vừa bàn tán sau lưng tôi lúc này ấy, nào là đi cửa sau này, nào là không phải phế vật thì là quái vật này, tôi nghe thấy hết rồi nhé. Cơ thể của nhóm Trần Bằng đồng loạt cứng đờ lại. Dù sao thì cũng là đi nói xấu người ta sau lưng mà. 4 người đứng được ra đó như lũ trộm bị bắt của tang tại trận vậy. Lần sau muốn cà khịa tôi thì cứ cà khịa trực diện ấy, tôi không để tâm đâu. Mê mâng, nịnh hót cũng khá đấy. Tiếp tục cố gắng nhé. Tôi là Mạnh Nguyệt, người phụ trách khu vực Hoa Đông. Bài kiểm tra thực chiến tối nay có chút đặc biệt. Do tôi trực tiếp chủ trì, nội dung kiểm tra rất đơn giản. Mỗi người các anh sẽ được nhận một ống thuốc trấn toái địa cấp. Dưới sự tấn công của một toái vật cấp tích, chịu đựng được trong 10 phút là sẽ qua cửa. Trong quá trình sát hạch nếu không chịu nổi thì hãy hô rút lui. Sẽ có người vào đưa các anh đi ngay. Nhưng hô rút lui cũng đồng nghĩa với việc bị lại. Không hô mà cố quá
Nếu hẹo thì chúng tôi sẽ chịu trách nhiệm thu dọn. Được rồi, bây giờ bắt đầu thôi. Toái vật dạng thực thể, cao 1m9, nặng khoảng 1.300 kg. Toàn thân bao phủ lớp vỏ giống như kim loại phế thải ghép lại vậy. Hắn không có trí tuệ, chỉ có bản năng thôi. Hãy nhìn thấy vật gì sống là sẽ nhắc nhở mạnh ngay, nhắc nhở cho đến khi đối phương hẹo mới thôi. Nói xong, điều tra viên đó lại lấy ra một ống dược tệ nữa. Đây là dược tệ Trần Toái phát cho các anh. Số hiệu dược tệ đi 001. Mật danh Bích Lũy, được chế tạo từ nguyên liệu là xác thịt của toái vật địa cấp, cũng là loại trần toái địa cấp đầu tiên mà phi điều cục nghiên cứu được. Dung tích mỗi ống là 2,5 min. Thời gian duy trì là 30 phút. Sau khi tiêm có thể nâng cao sức mạnh của các anh. Tốc độ và phòng ngự khoảng gấp 10 lần người bình thường. Loại dược tễ này không có sự gia trì của sức mạnh đặc biệt nào cả, nhưng sau khi tiêm cơ bắp sẽ nở năng ra. Trên bề mặt cơ thể sẽ hiện ra những đường vân mạch máu màu đỏ sẫm. Độ nhạy cảm của dây thần kinh đau sẽ giảm xuống, có thể tiếp tục chiến đấu ngay cả trong tình trạng bị trọng thương. Tốc độ phản ứng được nâng cao rõ rệt, cảm giác sợ hãi sẽ bị giảm bớt, ý chí chiến đấu sẽ được tăng cường. Tôi không cần cái này. Hạ, chàng trai trẻ đang phát dược tệ hơi ngẩn người ra một chút, rồi nhìn về phía Mạnh Nguyệt. Mạnh Nguyệt im lặng trong một giây, sau đó gật đầu một cái, ra hiệu cho cậu ta tiếp tục phát cho những người tiếp theo. Lại còn làm màu như thế à? Đây chính là toái vật sao? Bạch Xuyên rời mắt lên người tên người sắt kia, giống như đang nhìn một món đồ chơi thú vị. Người sắt đứng ở giữa bãi đất trống, bất động. Ai lên trước nào đừng căng thẳng. Huấn luyện cấp C đã được mô phỏng rồi. Mô phỏng với thực chiến sao giống nhau được. Trụ được 10 phút là xong. Chúng ta có Bích Lũy mà, không vấn đề gì lớn đâu. Ngay lúc mọi người còn đang do dự, Bạch Xuyên bắt đầu hành động. Anh ta bước ra từ phía ria, bước chân không nhanh. Lúc đi ngang qua Trần Bằng, Trần Bằng gọi một tiếng. Cậu thật sự không cần dùng Bích Lũy sao? Không cần mạng nữa à? Bạch Xuyên không hề dừng lại, vượt qua mọi người, đi tới đứng trước mặt người sắt. Nếu tôi tháo tung cái người sắt đó ra, có tính là tôi qua môn không? Tầm này rồi còn ra vẻ cái gì chứ? Chẳng phải đã bảo là tém tém lại rồi sao? Cậu định một mình dỡ cái toái vật cấp C đó à? Được tính luôn. Toái vật dù có bị dạy dỗ mạnh tay chắc cũng không sao đâu nhỉ. Này, tắt cho tôi cái. Tôi tắt cái quái gì đây? Là tới tham gia khảo hạch đấy. Cậu ta thật sự không dùng Bích Lũy sao? Đúng là quái vật mà nè. Bên tôi kiểm tra xảy ra chút sự cố, có người tay không dỡ sạch con 029 rồi. Anh mang người chở thêm một con toái vật cấp C khác qua đây. Tay không dùng dụng cụ đặc biệt à? Tay không cơ thể của 029, thuộc tính vật lý của nó vượt xa phạm 6 của vật liệu cơ bản thông thường, không thể giải thích hoàn toàn bằng luyện kim học hiện nay. Vậy mà có người tay không dỡ tung cái thứ này ra. Ai làm thế anh à? Anh rảnh quá nhỉ. Không phải tôi là một tân binh. Con robot này hổ báo thế mà. Tóm lại anh mang người đưa cái mới tới đây. Đừng hỏi gì thêm. Toái vật thử nghiệm mới sẽ được giao tới sau 1 tiếng nữa. Khảo hạch tạm dừng, tất cả nghỉ ngơi tại chỗ. Các bài kiểm tra sau sẽ có giám khảo khác trông coi. Dứt lời, Mạnh Nguyệt quay người dẫn Bạch Xuyên đi ra ngoài nhà xưởng. Ở góc nhà xưởng, Mạnh Nguyệt dừng bước, quay người lại đối mặt với Bạch Xuyên. Đã bảo là tém tém lại rồi mà. Trên này thì cả khu vực Hoa Đông, không đâu có khi là cả 7 đại khu đều biết tới tân binh hổ báo như cậu rồi. Tôi đã hỏi cô là có được tháo ra không rồi mà. Thôi bỏ đi nói chuyện chính. Màn trình diễn vừa rồi của cậu đã đồn ra ngoài rồi. Ước chừng ngày mai người của cả 7 đại khu đều sẽ biết đến cậu, thậm chí sẽ thông qua đủ mọi kênh để tiếp cận cậu, truy xuất hồ sơ của cậu, đánh giá cấp bậc của cậu. Nên cô sợ tôi nhảy việc sang đại khu khác à? Bên phi điều cục thì chỉ là chuyện nhỏ. Tôi lo là sẽ có vài thứ để mắt đến cậu. Bị những thứ đó nhắm tới thì phiền phức làm đấy ư? Ai sẽ nhắm vào tôi chứ? Thứ gì lại muốn gây sự với tôi? Trên thế giới này ngoài toái vật ra, còn có một số sự tồn tại bí ẩn. Những sự tồn tại này chỉ có số ít là gia nhập phi điều cục giống như cậu thôi. Phần lớn bọn họ đều tự xưng là thần, và rằng thế giới này nên được cai trị bởi thần. Thần tự phong à? Có kẻ tự nhận là hậu duệ của vị tiên nhân nào đó, có kẻ lại bảo mình là thượng cổ chính thần truyền thế. Dù sao cũng chẳng ai kiểm chứng được, nên bọn họ muốn nói sao chẳng được. Đám người này lập ra một tổ chức gọi là Thiên Khuyết. Bọn họ nghĩ mình nên sống ở trên trời, để nhìn xuống nhân gian. Nếu cậu đi theo bọn họ, quyền lực địa vị, bọn họ sẽ cho cậu tất cả những gì cậu muốn. Sao thế, sợ tôi bỏ đi theo bọn họ à? Thứ tôi sợ không phải là cậu đi. Thứ tôi sợ nhất là vào một ngày nào đó cậu nhận ra mình không phải là con người, rồi sau đó không còn coi mình là người nữa. Tôi là người bây giờ, vậy sau này cũng thế.
Cô biết tại sao tôi ở lại không? Vì cô gọi tôi là Bạch Xuyên, chứ không phải Lâm Hạo. Với tôi thì thần hay tiên cũng vậy thôi. Trong mắt tôi cũng chẳng khác gì con 029 kia cả. Tôi thích cái tên của mình, cũng thích cảm giác được làm người. Tin tôi thế sao? Lỡ như có ngày tôi lại gọi cậu là Lâm Hạo thì sao? À vậy thì lúc đó cô không còn là con người nữa rồi. Được rồi, đi theo tôi. Chỗ ở đã được sắp xếp xong xuôi rồi. Ngày mai sẽ làm thủ tục nhập chức chính thức cho cậu. Cố vấn đặc biệt của Đại khu Hoa Đông. Chức vụ này khá hợp với cậu đấy. Mai thay bộ đồ khác rồi tôi đưa cậu đi xếp hạng, biết chưa? Đấm vào đâu dùng toàn lực à? Anh chắc là muốn tôi dùng toàn lực chứ? Toàn lực đi. Dù có làm hỏng, máy kiểm tra cũng không nên hiện 50 tấn chứ. Cách phát lực của cậu ta không đúng. Cú đấm này của cậu ta không phải toàn lực. Chỉ cần học qua một môn quyền pháp nào đó, một cú đấm thẳng, chắc là có thể đấm ra lực 10 vạn cân. Mạnh Nguyệt gật đầu không nói gì thêm. Về mặt này thì người ta là chuyên gia rồi. Ngay sau đó, Triệu Hoàng lại dẫn Bạch Xuyên đi làm thêm hơn 10 hạng mục kiểm tra. Những bài kiểm tra này đủ mọi kiểu kỳ quái, nhưng cũng giúp Bạch Xuyên nhận ra khuyết điểm của mình. Có sức mạnh nhưng rỗng tuếch, tốc độ bình thường, phản ứng hơi chậm, phòng ngự có chút kỳ lạ, hai cánh tay cứng cáp vô cùng, các bộ phận khác lại hơi mỏng manh, kỹ năng rất kém. Chỉ có sức mạnh là đạt tới cấp AC thượng vị, đánh giá tổng hợp là cấp AC trung vị. AC trung vị cấp AC còn chia ra thượng trung hạ với trên AC nữa à. Nội bộ phi điều cục có phân chia chi tiết cấp AC hạ vị. AC trung vị, AC thượng vị cũng như siêu AC và cổ thần. Hèn gì hôm qua trong nhóm xôn xao thế, đúng là tân binh thiên tài. Cả Đại khu Hoa Đông cũng chỉ có 2 người cấp AC trung vị. Cậu bây giờ là người thứ 3 đấy. Chỉ là thiếu chút kỹ năng thôi, sau này nhớ chọn vài bộ quyền pháp mà luyện tập. Cậu vẫn chưa dùng toàn lực đúng không? Đôi mắt đó vẫn chưa xuất hiện. Kiểm tra thôi mà có phải liều mạng đâu. Vậy đã sẵn sàng tiếp nhận nhiệm vụ đầu tiên chưa? Sau khi nhập chức chính thức, cậu cần hoàn thành một nhiệm vụ thực chiến mới có thể chính thức được cấp quân hàm điều tra viên. Trước đó cậu từng nói không đánh lại thì không đi đúng chứ? Cậu dựa vào đâu để phán đoán cậu đánh lại hay không? Nhiệm vụ trên cấp AC thì không nhận. Tất nhiên là đừng để anh Bạch của cậu biết cậu dưới cấp AC. Nếu không thì con 029 chính là kết cục đấy. Cục trưởng, có kẻ đang tấn công người dân vô tội ở quảng trường trung tâm. Ảnh hưởng rất xấu. Tình hình sắp không khống chế được nữa rồi cái gì? Cục trưởng, có kẻ đang tấn công người dân vô tội ở quảng trường trung tâm. Ảnh hưởng rất xấu. Tình hình sắp không khống chế được nữa rồi. Sao thủ phạm là một thanh niên à? Hơn 20 tuổi, nghi là người thức tỉnh bẩm sinh. Tôi biết rồi. Hiện tại đã xác nhận có 17 người bị thương và ra đi. Nhiệm vụ này tôi nhận giúp cậu rồi. Người đó là ai? Là sinh viên Đại học Kim Lăng tên là Lâm Thiên. 20 tuổi mấy ngày trước vẫn còn là người bình thường. Chuyện này rất kỳ quái. Hình như có bóng dáng của Thiên Khuyết trong đó. Gần đủ rồi đấy. Làm đến mức này chắc là đủ để khiến đám người trên trời đó chú ý đến mình rồi nhỉ. Cũng không biết học tỷ nói có đúng không nữa. Ngươi không chạy thoát được đâu, chạy ư? Tại sao tôi phải chạy? Các người làm gì được tôi nào? Các người không hiểu cảm giác của sức mạnh đâu. Nếu các người giống như tôi thì sẽ hiểu thôi. 1 tháng trước, Lâm Thiên về quê tảo mộ cho cụ cố. Sau đó bỗng dưng thức tỉnh một vài năng lực. Ngày thứ nhất, cậu ta vẫn tuân thủ pháp luật sống cuộc đời của một người bình thường. Ngày thứ hai, cậu ta cẩn thận thử nghiệm. Thế giới này, hình như chỉ có mình cậu ta là có siêu năng lực. Cũng không thấy cái gọi là tổ chức dị năng chính phủ nào đến tiếp cận cả. Ngày thứ ba, cậu ta quyết định trở thành siêu anh hùng bảo vệ thế giới. Ngày thứ tư, cậu ta chán rồi, cậu ta nhận ra đám người đó hoàn toàn không đáng để cậu ta giúp đỡ. Ngày thứ năm, có người nói với cậu ta rằng cậu ta là thần, cậu ta nên lên trời, cần phải thể hiện sức mạnh của mình. Thế gian này chỉ mình ta có phép thuật. Còn ai muốn lên nữa không? Toàn bộ cảnh sát đều im lặng. Đồ chơi trong tay nắm rất chặt, bắt không một ai khai hỏa. Không phải không dám, mà là không có tác dụng. Không phải vì tốc độ của hắn nhanh đến mức né được, mà dường như có một loại sức mạnh can thiệp vào đường đạn. Chán thật, mới thế đã rén rồi à? Chẳng phải các người nên có chuyên gia đàm phán sao? Sao không tới nói chuyện với tôi đi? Tôi đây dễ tính lắm. Các người cử ai đó qua đây nói chuyện đi. Tặng tôi vài triệu tiêu vặt, rồi cho tôi làm quan gì đó đi. Biết đâu tôi lại gia nhập phía chính quyền thì sao? Để giúp các người thành lập bộ phận đặc biệt bảo vệ thế giới. Đều không nói gì à? Vậy tôi chỉ đếm 3 tiếng thôi nhé. 3 tiếng mà không có ai tới là tôi bước qua đó đấy. 3 2
Tôi tới rồi đây, dừng tay lại. Không ngờ nhiệm vụ thực chiến đầu tiên không phải là dọn dẹp toái vật mà lại là bắt người. Ô, sức mạnh đặc biệt của chính quyền à? Té ra phía chính quyền cũng có thứ này. Các người gọi cái này là gì? Thuốc làm cứng người hay là cải tạo gen? Sức mạnh khá đấy. Bắt so với tôi thì còn non và xanh lắm. Ta tới đây. Trời ơi, cái này mà còn là người sao? Các người đã làm rất tốt rồi. Chỉ là các người xui xẻo gặp phải tôi thôi. Tôi là sinh ra đã cao quý rồi. Là bước nhảy vọt về đẳng cấp sinh mệnh. Là nền tảng để phàm nhân ngước nhìn lên thần đàn. Thôi bỏ đi, các người không hiểu đâu. Lũ kiến hôi cứ liều mạng leo lên chỗ cao. Leo cao đến mấy thì vẫn là kiến hôi thôi, thần thì không cần leo. Thần sinh ra đã ở trên trời rồi. Học tỷ nói đúng. Mình chắc chắn là thần. Ha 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 ha. Chỉ có mức độ này thôi sao? Hôm nay tất cả các người đều sẽ bay màu ở đây nhé. Xong rồi sao lại lao về phía mình thế này? Thậm chí nhiệm vụ đầu tiên còn chẳng trụ nổi. Tiếc là vụ đó vẫn chưa điều tra xong. Vẫn chưa kịp hỏi Bạch Xuyên. Hỏng thế nào? Vẫn có người đuổi kịp tốc độ của tôi sao? Sống sót rồi. Mọi người đều đang nhìn hình Chí Quốc. Người đang đứng trước mặt ông ta. Hắn cứ thế đứng đó, như thể đã ở đó ngay từ đầu. Một tay đút túi quần đứng ở đó, dáng đứng rất tùy ý. Hắn là ai vậy? Có thể yên tâm rồi, anh ấy đến rồi. Cảm ơn, trông mọi người thảm hại quá nhỉ. Nhưng không sao, việc tiếp theo cứ để tôi lo. Ngươi lại là ai nữa? Sao ngươi có thể đánh chúng ta? Suýt thì quên mất. Không biết giờ giả vờ có giống không? Cái thây nhà ngươi, ai mà chẳng nhìn ra là giả vờ. Làm ta hết hồn. Ta cứ tưởng ngươi lợi hại thế nào. Hóa ra cũng là kẻ dùng thuốc. Vừa rồi là do ta sơ hở thôi. 80 yêu thế này sao? Đại ca đừng mà. Đừng dạy dỗ nữa. Á, hắn hình như sắp hẹo rồi. Ánh mắt của Lâm Thiên vừa rồi không giống như đang xin tha, mà giống như đã nhận ra tôi vậy. Không phải nhận ra tôi, mà là nhận ra khuôn mặt này của tôi. Khốn khiếp thật. Khoảng cách giữa chúng ta và anh ta rốt cuộc lớn đến mức nào? Đều là người mới cả mà. Ông anh này đúng là đang ốc trình hoàn toàn. Coi cái thứ đó như búp bê mà dạy dỗ. Bao giờ tôi mới được làm điều tra viên đặc cấp đây? Kiếp sau đi. Bạch Xuyên không để tâm đến những lời bàn tán xung quanh, vẫn đứng yên tại chỗ, cúi đầu nhìn Lâm Thiên đang hôn mê dưới đất. Biểu cảm phức tạp. Trong đầu hắn chỉ lặp đi lặp lại một từ: cụ cố, phải đưa về hỏi cho rõ ràng mới được. Chúng tôi đến muộn rồi. Không muộn, vừa hay đến để dọn dẹp. Vất vả rồi. Người này chúng tôi đưa đi nhé. Anh là ai? Lý Duy An từ bộ khai thác tiềm năng con người HVD. Mấy thứ anh nói thì liên quan gì đến tôi? Tôi biết anh. Cố vấn đặc biệt khu vực Hoa Đông của Phi điều cục, người duy nhất ở khu vực Hoa Đông, đang trong thời gian thực tập mà đã được đặt cách phong làm điều tra viên đặc cấp. Bạch cố vấn, người này rất hữu dụng với khai tiềm bộ chúng tôi cần đưa đi. Đây là phạn 6 quản lý của khai tiềm bộ. Mục tiêu liên quan đến bí mật thức tỉnh tiềm năng con người. Anh không có quyền. Tôi chẳng quan tâm khai tiềm bộ hay gì hết. Người là do tôi dạy dỗ. Vụ này là tôi dẹp loạn. Các người không mang đi được. Anh nói cái gì? Tôi nói là không được. Tôi chẳng quan tâm khai tiềm bộ hay gì hết. Người là do tôi dạy dỗ. Vụ này là tôi dẹp loạn. Các người không mang đi được. Anh nói cái gì? Tôi nói là không được. Ánh mắt Lý Duy An hoàn toàn lạnh lẽo. Bạch Xuyên không cử động, một tay vẫn đút trong túi. Giang Đường vẫn tùy ý như vậy, trọng tâm vẫn dồn vào chân trái. Nhưng Lý Duy An nhận ra rằng mũi chân của Bạch Xuyên hơi sai về hướng đó, vừa đủ để trong vòng chưa đầy 1 giây có thể đá nát đầu gối của anh ta. Kết hầu của Lý Duy An khẽ chuyển động. Bạch Xuyên, anh chắc chắn muốn vì một người không quen biết mà gây hấn với khai tiềm bộ sao? Anh có biết không, tất cả dược liệu của Phi điều cục đều là do chúng tôi nghiên cứu chế tạo. Anh có hiểu mình đang làm gì không? Tôi chắc chắn, và không chỉ chắc chắn chuyện này. Tôi còn chắc chắn một việc, mấy người các anh. 3 giây, tôi chỉ cần 3 giây là có thể dạy dỗ từng đứa các anh vùi xuống đất, làm bạn với hắn.
Tôi biết anh là thiên tài, điều tra viên đặc cấp trẻ nhất trong lịch sử phi điều cục. Trẻ nhất lịch sử sao? Mạnh Nguyệt bảo mật thông tin tốt đấy chứ. Nhưng đừng tưởng lên được điều tra viên đặc cấp là có thể coi trời bằng vung. Giữa các BC cũng có sự chênh lệch đấy. Tôi không biết người phụ trách khu vực của các anh dạy anh thế nào. Hôm nay để tôi dạy anh một bài học. Nó có thể nuốt chửng mọi dạng năng lượng, động năng, nhiệt năng, điện năng, thậm chí là tinh thần lực của các toái vật khác. Chỉ cần chạm vào bản thể của nó, đều sẽ bị hấp thụ ngay lập tức, chuyển hóa và tiêu biến. Nói cách khác, Bạch Cố Vấn, nếu giờ tôi kích hoạt, tịch diệt thì cái 3 giây anh vừa nói, em là còn chẳng xuyên qua nổi từ trường của tôi đâu. Giờ anh vẫn muốn cản tôi sao? Ô, lợi hại vậy sao? Đồ tốt đấy. Anh lấy nó lúc nào vậy? Hi, thì đưa tay ra lấy thôi. Bạch Xuyên, anh có biết mình đang làm gì không? Mỗi ống thuốc AC đến Classy đều có hồ sơ lưu trữ, có quy trình đăng ký và sử dụng nghiêm ngặt. Đây không phải là lấy, mà là cướp. Vậy anh đi báo cảnh sát đi. Điều tra viên các anh làm việc kiểu đó sao? Tôi làm việc như thế đấy. Anh có ý kiến gì không, Bạch Cố Vấn? Khai tiền bộ chúng tôi trực thuộc Tổng cục Phi điều cục. Khu vực Hoa Đông của các anh có nghĩa vụ phối hợp. Anh làm thế này là không đúng quy định. Hành vi này của anh, tôi nhất định sẽ báo cáo với người phụ trách khu vực Hoa Đông. Giờ anh có thể gọi điện luôn đấy. Tôi không muốn gây ra xung đột giữa các bộ phận. Gọi điện đi. Lý Duy An cúi đầu nhìn màn hình, lại ngẩng đầu nhìn Bạch Xuyên, môi mấp máy mấy lần mà không thốt ra nổi một lời nào. Anh ta vào nghề 5 năm, đã thấy kẻ kiêu ngạo, nhưng chưa thấy ai kiêu ngạo như thế này. Không phải kiêu ngạo, mà là ngang ngược vô cùng, là hoàn toàn không coi khai tiền bộ ra gì. Đến điện thoại còn không dám gọi, mà đòi bàn chuyện quy định với tôi sao? Khoan đã, người anh có thể đưa đi, nhưng AC013 thì không được lấy. Đó không phải tài sản cá nhân, tôi đã nói rồi. Đội trưởng, cứ thế để anh ta đi sao? Chứ không thì sao, anh lên mà xử lý hắn. Vừa nãy sao không lên tiếng đi? Giờ người ta đi rồi, thì anh lại bắt đầu gào lên. Đứng được ra đó làm gì? Không dám à? Để bộ trưởng thương lượng với khu vực Hoa Đông đi. Người này không còn là đối tượng chúng ta có thể xử lý nữa rồi. Báo cáo cả chuyện AC013 lên luôn. Cứ nói là do Bạch Xuyên tạm thời bảo quản. Tạm thời bảo quản sao? Chứ sao nữa? Đồ bị cướp mất, anh gánh nổi trách nhiệm này không? Dù sao thì tôi gánh không nổi rồi. Bạch Cố Vấn, thứ anh vừa cướp là tịch diệt đấy ư? Ai cướp đồ cơ chứ? Anh không sợ bọn họ kiện anh sao? Kiện tôi cái gì? Tự anh ta lôi ra, cầm không chắc nên rơi xuống đất. Tôi nhận được, sao nào? Các người thấy tôi cướp đồ à? Bạch Đại Cố Vấn ai phong quá nhỉ? Mạnh Đại phụ trách cũng thật là chẳng ra giúp tôi gánh vác chút việc. Cứ đứng đó mà xem. Cấp bậc của Lý Duy An còn chưa cao bằng cố vấn đặc biệt như anh đâu. Cần gì tôi phải gánh giúp anh. Nhưng muốn giữ lại tịch diệt đó thì không đơn giản vậy đâu. Mỗi toái vật cấp AC của Phi điều cục đều được giám sát sử dụng cực kỳ nghiêm ngặt. Nếu anh không phải cố vấn khu vực Hoa Đông thì đổi lại là người khác đã loạn cào cào lên rồi. Vậy mà hắn còn dám mang ra khoe khoang. Khi các bộ phận xảy ra xung đột trong lúc làm nhiệm vụ, hầu hết đều làm như vậy để răn đe chút thôi. Ai mà biết anh lại đi cướp chứ. Hắn để anh mang tịch diệt đi như vậy là vì hắn biết anh không giữ nổi nó đâu. Trừ khi anh phản bội Phi điều cục hoặc là nhận một nhiệm vụ cấp AC, tôi có thể giúp anh làm báo cáo bảo lãnh, coi như tịch diệt đó là phần thưởng ứng trước. Được Bạch Xuyên tùy ý nhận lấy toái vật này. Hắn cũng không quá bận tâm mạnh hay không thì đã sao. Dù sao cũng chẳng ai mạnh bằng hắn. Điều hắn quan tâm là câu cụ cố từ miệng Lâm Thiên. Điều này có lẽ liên quan đến một vài thông tin về chủ nhân của nhật ký. Đúng rồi, cô quen cậu ta à? Không quen, vậy anh đưa cậu ta về làm gì? Nói trước nhé, bất kể anh có mục đích gì, dùng xong phải trả người lại đấy. Đưa về tìm giúp tôi một căn phòng riêng tư, có chút việc riêng cần xử lý. Nếu anh có ân oán với cậu ta, có thể xử lý hắn trong lúc làm nhiệm vụ, nhưng không được tự ý xử lý người. Đây là vấn đề nguyên tắc. Tôi có phải kẻ biến thái thích xử lý người đâu. Cái tên này cũng thật mặt dày. Để xin tha mà đến cả tiếng ông nội cũng gọi ra được. Không phải đâu. Chỉ là tôi thấy giống quá nên mới gọi một tiếng cụ cố. Năm nay tôi mới 20 tuổi. Tôi không có ý đó, chỉ là tôi. Trong từ đường nhà tôi có thờ một bức họa rất giống anh. Bức họa gì? Là bức họa của tổ tiên. Nói chi tiết xem nào. Thì là họa tổ tiên thôi. Trong từ đường nhà tôi có 3 bức họa tổ tiên. Anh rất giống người trong bức họa thứ nhất. Không phải là giống, mà là y đúc luôn. Nên lúc đó tôi hơi không kìm lòng được. Y đúc luôn sao? Đúng vậy. Từ lúc tôi biết chuyện, năm nào cũng đến đó lễ bái. Không thể nhìn nhầm được đâu. Từ đường nhà cậu ở đâu?
Thôn Lâm Gia, Lệ Thủy. Từ nội thành lái xe qua đó mất hơn 1 tiếng. Ngôi làng dựa vào núi, phía sau là núi Thanh Long. Cụ cố của cậu tên gì? Tôi không biết. Trên bức họa đó không ghi tên. Từ lúc tôi biết chuyện, bố tôi đã bảo tôi gọi là cụ cố. Nói là tên của tổ tiên không được tùy tiện nhắc đến. Nhắc đến sẽ rước họa vào thân. Đến bố tôi cũng không biết tên là gì. Ngoài bức họa đó ra còn gì nữa không? Hết rồi, tôi không dành chuyện đời trước lắm. Bức họa đó vẫn còn ở trong từ đường chứ? Từ đường nhà tôi tuy cũ nát, nhưng năm nào cũng có người sửa. Bố tôi dùng khung kính lồng lại. Sợ cái sự trí tuệ này thật đấy. Các anh định xử lý tôi thế nào? Bây giờ thì biết sợ rồi à? Tôi cứ tưởng không ai làm gì được mình. Được thôi, hợp tác cho tốt vào. Những thay đổi trên người cậu là sao? 5 ngày trước, khi tôi đang thắp hương ở từ đường thì bỗng thấy chóng mặt. Mắt tối sầm lại rồi không biết gì nữa. Đến khi tôi tỉnh lại, trong cơ thể bỗng có thêm một luồng sức mạnh. Tuy tôi chưa đo đạc cụ thể, nhưng mấy con trâu nước lớn ở nhà, tôi chỉ cần một tay là nhấc bổng nó lên được. Hơn nữa quanh người còn có một từ trường thần kỳ. Bất kỳ cuộc tấn công nào tôi cũng có thể né tránh theo bản năng. Dù là tay chân hay là đồ chơi nóng, chỉ cần tôi không muốn thì không ai chạm được vào tôi dù chỉ một chút. Chém gió vừa thôi. Cái tên này mà cũng có năng lực đó á? Sao tôi chẳng cảm thấy gì nhỉ? Sau đó thì sao? Tại sao lại xử lý người ta? Sau đó thì sao? Tại sao lại xử lý người ta? Tôi không biết phải nói thế nào nữa. Lúc đầu tôi rất sợ hãi, không biết cơ thể mình bị làm sao. Sau đó tôi bắt đầu thử nghiệm. Thử nghiệm cái gì? Thử xem có ai giống mình không. Trong lúc đó tôi gặp một học tỷ, cô ấy bảo tôi chắc hẳn là thần. Học tỷ ư? Sinh viên năm 4 Đại học Kim Lăng. Tên Thẩm Thanh, chân dài miên man, vòng ba cực kỳ bốc lửa. Tôi quen cô ấy trên một diễn đàn. Cô ấy đăng một bài viết nói về việc khả năng thần tồn tại không phải là bằng không. Sau khi đọc xong tôi thấy rất đồng cảm, nên đã nhắn tin riêng cho cô ấy. Cô ấy nói, trên thế giới này có một loại người được chọn. Họ sinh ra vốn dĩ nên là thần. Sao cô ta biết cậu không phải người thường? Không rõ nữa. Tôi chỉ trò chuyện với cô ấy vài câu trên mạng, nhưng mỗi lời cô ấy nói đều như nhìn thấu tôi vậy. Học tỷ nói trong lòng tôi chắc hẳn có một cảm giác. Một cảm giác thấy mình khác biệt với những người khác. Thấy thế giới này không xứng với mình. Thấy những người xung quanh đều là lũ kiến hôi. Sau đó thì sao? Sau đó cô ấy hẹn tôi gặp mặt. Cô ấy nhìn tôi một cái, rồi nói trên người tôi có ánh hào quang. Thế cô ta có bảo sau lưng cậu có cánh, trên đầu có vòng sáng không? Cái đó thì không có. Thế cô ta có bảo cậu đi xử lý người không? Không, cô ấy không bảo tôi đi. Cô ấy chỉ nói người như tôi nên lên trời cao. Nếu tôi cứ trốn ở nhà, sẽ chẳng có ai phát hiện ra tôi cả. Tôi cần phải gây ra chút chấn động, càng lớn càng tốt. Như vậy mới được những tồn tại trên trời chú ý tới. Gây ra chút chấn động ư? Tôi phô diễn sức mạnh trước đám đông. Những người giống tôi sẽ nhìn thấy. Họ sẽ bị thu hút đến, sẽ tìm thấy tôi, sẽ đưa tôi đi. Cô ấy nói đó gọi là sự dẫn dắt. Thế là cậu nghe lời cô ta đi xử lý người à? Chỉ vì cô ta có vòng ba bốc lửa mà cậu không kiểm soát được não mình luôn à? Không phải xử lý người, cô ấy không bảo xử lý người. Học tỷ chỉ bảo tôi phô diễn sức mạnh thôi, để người thường nhìn thấy tôi. Chỉ cần chấn động đủ lớn, những người đó nhất định sẽ tới. Vậy cô ta có nói cho cậu biết những người trên trời đó gọi là gì không? Ví dụ như thiên khuyết chẳng hạn. Sao anh biết được? Cô ấy nói những người giống tôi đều ở một nơi gọi là thiên khuyết. Tôi vốn dĩ là thần, nên trở về đúng vị trí của mình. Bạch Xuyên xoa xoa thái dương. Chuyện có chút rắc rối rồi. Bức họa của chủ nhân nhật ký. Học tỷ trong miệng Lâm Thiên. Thiên khuyết dường như cái nào cũng có liên quan đến anh ta, đặc biệt là từ đường Lâm gia ở núi Thanh Long. Rốt cuộc anh đã để lại bao nhiêu thứ trên thế giới này vậy? Anh định đi đâu? Giọng nói của Lâm Thiên nhỏ và khàn đặc, mang theo một sự hoảng loạn mà ngay cả chính cậu ta cũng không nhận ra. Bạch Xuyên không trả lời, cứ thế tự mình đi ra ngoài. Đợi đã. Tôi có bị đăng xuất không? Tôi biết mình đã xử lý người ta, tôi biết mình đáng bị đăng xuất, nhưng tôi có ích. Tôi thực sự có ích mà. Không phải các anh đang nghiên cứu cái gì đó sao? Cái gì mà sức mạnh đặc biệt đó? Từ trường trên người tôi, sức mạnh của tôi, các anh có thể lấy nó đi nghiên cứu, rút nước đỏ, thậm chí làm thí nghiệm. Làm gì cũng được hết. Tôi không muốn ra đi. Tôi thực sự không muốn ra đi đâu. Xin anh đấy, bảo tôi làm gì cũng được. Chuyện hương thơm tôi sẽ về kiểm tra giúp anh. Trong nhà tôi nhất định có ghi chép lại. Những gì tôi biết tôi sẽ nói hết ra. Xin nữa thì quên, cậu không được nói lung tung đâu đấy. Tôi biết rồi.
Tôi sẵn sàng phối hợp, những gì anh không cho nói tôi sẽ không. Như vậy chắc là không vấn đề gì rồi. Hello, giúp tôi tra một người. Sinh viên năm 4 khoa tiếng Trung Đại học Kim Lăng. Tên Thẩm Thanh, có thể liên quan đến Thiên Khuyết được. Hả? Người tên Thẩm Thanh đó tôi đã cho người tra rồi. Khoa tiếng Trung năm 4 Đại học Kim Lăng. Thành tích trung bình, không có mối quan hệ xã hội nào đặc biệt. Anh đã gửi vào điện thoại anh rồi đó. Mê mông, còn ngày mai thì sao? Vẫn còn sống chứ? Việc riêng của anh xử lý xong chưa? Yên tâm, vẫn sống nhân răng. Chuyện cậu ta phạm phải cứ theo quy định mà làm. Cho đăng xuất hay mổ xẻ tùy ý. Ngoài ra tôi muốn đến thôn Lâm Gia ở Lệ Thủy một chuyến. Đi ngay bây giờ. Đến đó làm gì? Sức mạnh trên người Lâm Thiên có lẽ liên quan đến tôi. Tôi phải đi xem thử. Tôi đi cùng anh. Bên phía Thẩm Thanh tôi sẽ sắp xếp người theo dõi. Sẵn tiện tra luôn tình hình 3 đời nhà Lâm Thiên. Lát nữa sẽ có kết quả thôi. Được. Tìm thấy rồi đây. Nhà Lâm Thiên ở trong thôn không có gì đặc biệt. Ông nội tên Lâm Đức Hậu, mất sớm. Cha là Lâm Chí Dũng, mẹ là Trương Thục Phương. Đã kiểm tra hồ sơ, đều là người bình thường. Hiện tại đều không có mặt ở thôn. Mê mông, lúc trước anh nói sức mạnh trên người Lâm Thiên có thể liên quan đến anh. Nghĩa là sao? Tại sao phải đến từ đường Lâm gia? Đến nơi rồi sẽ biết. Trong lòng anh có một ý nghĩ, nhưng không chắc có thực hiện được không. Mạnh Nguyệt không hỏi thêm nữa. Tiếp xúc mấy ngày này cô đã biết tính nết của Bạch Xuyên. Những gì anh không muốn nói thì hỏi vạn lần cũng vô ích. Đến nơi rồi. Đây là, sao bức họa của anh lại ở trong từ đường Lâm gia? Anh từng đến đây à? Bạch Xuyên đột ngột quay đầu nhìn Mạnh Nguyệt. Anh muốn biết, nếu trước mặt Mạnh Nguyệt thừa nhận người trong bức họa chính là mình, liệu có kích hoạt lại khung cảnh đó không? Liệu có thể thấy được từ trong ký ức? Chủ nhân nhật ký rốt cuộc có quan hệ gì với Lâm gia? Ngọn nến trong từ đường bỗng rung động mạnh. Hình ảnh trước mắt Bạch Xuyên lập tức đóng băng. Cảm giác quen thuộc lại ập đến. Thành công rồi. Khi sự chú ý tập trung trở lại, Bạch Xuyên thấy mình đang ngồi trên một chiếc ghế gỗ cứng. Trên người mặc chiếc áo dài đen, trang phục y hệt như trong bức tranh kia. Bạch Xuyên thử điều khiển cơ thể, nhưng giống như lần trước, vẫn chỉ có thể đứng ngoài quan sát. Sau đó anh lại thử đánh thức các hoa văn trên tay. Quy hư chi đồng vẫn không có động tĩnh gì. Thôi bỏ đi, có dùng được hay không cũng chẳng quan trọng. Bạch tiên sinh, những chuyện ngài nói tôi không hiểu lắm. Tôi chỉ là một kẻ làm nông, không được học hành nhiều cho lắm. Tôi chỉ biết là ngài đã cứu mạng tôi. Cái thứ này đã hành hạ tôi khổ sở quá rồi. Ông không hối hận chứ? Tôi mang nó đi rồi. Ông sẽ mất đi năng lực đó đấy. Đây là lần đầu tiên Bạch Xuyên nghe thấy giọng nói của chủ nhân nhật ký trong ký ức. Nhưng giọng nói này lại khiến Bạch Xuyên thấy hơi lạnh sống lưng. Tên này đến cả giọng nói cũng giống hệt anh. Ngoại hình giống nhau thì còn có cách giải thích. Nhưng tại sao giờ đến cả giọng nói cũng y hệt? Không có phúc hưởng đâu Bạch tiên sinh. Năm nay tôi mới 30 tuổi thôi mà. Không có phúc hưởng đâu Bạch tiên sinh. Năm nay tôi mới 30 tuổi thôi. Lòng Bạch Xuyên bỗng trùng xuống. 30 tuổi, cái người trông như hơn 60 tuổi này. Tóc tai bạc trắng, cụ già đầy nếp nhăn này. Năm nay mới 30 tuổi sao? Thứ này đã theo tôi được 3 năm rồi. 3 năm trước, năm 27 tuổi khi đang làm ruộng thì tôi nhận được nó. Lúc đó không biết là cái gì, chỉ thấy đẹp nên nhét vào túi. Sau đó không hiểu sao, nó chui vào sau gáy tôi. Cơ thể tôi cũng bắt đầu thay đổi. Đầu tiên là sức mạnh tăng lên. Một mình có thể làm bằng 10 người. Lúc đánh nhau, đám lưu manh trong thôn còn chẳng chạm được vào tôi. Tôi cứ tưởng cuộc sống sẽ ngày càng tốt đẹp hơn. Nhưng chưa đầy 1 tháng sau, mọi thứ đều thay đổi. Tóc bạc trắng chỉ sau một đêm, nếp nhăn hiện ra, lưng cũng còng xuống. Người trong thôn cứ chỉ trò nói. Cô ấy lấy phải một lão già. Cô ấy khóc, tôi cũng khóc. Cô ấy mới 25, đi cạnh tôi mà như đi cạnh bố cô ấy. Con trai tôi năm nay mới 3 tuổi. Nếu tôi ra đi thì nó cũng chẳng sống nổi. Thứ này tôi không cần nữa. Ngài hãy thu hồi nó đi. Thứ này ở trong cơ thể ông đã 3 năm. Dấu vết của nó đã ăn sâu vào xương tủy, thấm vào huyết mạch. Ngay cả khi tôi lấy nó đi rồi, dấu vết của nó sau này cũng sẽ thức tỉnh trong cơ thể con trai hoặc cháu trai của ông thôi. Vẫn tốt hơn là để tôi như thế này. Con trai cháu trai tôi sau này nếu cũng thành ra thế này thì đó cũng là cái số của nó rồi. Bắt ít ra nó cũng có thêm mấy năm sống như người thường. Không giống tôi, 27 tuổi có được thứ này, 28 tuổi đã biến thành lão già.
30 tuổi đã sắp phải ra đi rồi. Căn nhà chính bỗng trở nên yên tĩnh. Một lúc lâu sau, Bạch Xuyên cảm thấy mình cử động. Đứng dậy rút từ trong ống tay áo ra một cuộn giấy. Cái này cho ông. Đây chỉ là một bức họa mà thôi. Ngày ngày thờ phụng, khói hương không dứt, có thể bảo vệ ông sống đến khi con trai trưởng thành. Bạch tiên sinh, 18 tuổi đó. Trước khi con trai ông 18 tuổi, ông sẽ không ra đi. Nhưng ông phải nhớ kỹ, ngày con trai ông trưởng thành chính là ngày ông rời xa cõi đời. Ý thức của Bạch Xuyên giống như bị một bàn tay kéo ra khỏi mặt nước, đột ngột giật mạnh lên trên. Anh mở mắt ra, hiện ra trước mắt là khuôn mặt đầy vẻ nghi hoặc của Mạnh Nguyệt. Vừa rồi anh bị đờ người ra mấy giây liền, gọi cũng không thấy phản ứng gì. Anh đang nghĩ gì thế? Không lẽ anh từng kết hôn sinh con từ thời trẻ? Là lão tổ tông nhà họ Lâm đấy chứ? Bạch Xuyên há miệng, định nói gì đó, bắt lời chưa kịp ra khỏi miệng, sau gáy bỗng truyền đến một cơn nóng rực, như bị một thanh sắt nung đỏ chạm vào. Anh theo bản năng đưa tay lên sờ, đầu ngón tay chạm vào một vùng da nhẵn nhụi. Chẳng có gì cả, nhưng cơn nóng rực đó không hề thuyên giảm, mà ngược lại còn men theo cột sống bò dần lên, chui vào trong đại não, như có thứ gì đó đang mở mắt ra trong não anh. Tị ách, hình dạng như con mắt, ẩn hiện sau gáy, nhìn mà chẳng thấy. Con mắt này không nhìn vạn vật mà thấy rõ. Lưỡi dao sắp tới liền sinh ra để né tránh. Một lúc chưa phát mà hành động đã dịch chuyển. Bạch Xuyên thở dốc, trong đầu hiện ra giới thiệu về Tị ách một cách không báo trước. Dù trước đó đã từng trải qua một lần chuyện tương tự như vậy, nhưng cảm giác thông tin đột nhiên hiện ra trong não vẫn khiến Bạch Xuyên thấy hơi khó chịu. Anh sao thế? Cơ thể Bạch Xuyên vô thức nghiêng sang trái nửa tấc. Biên độ không lớn, nhưng vừa vặn khiến bàn tay của Mạnh Nguyệt sượt qua tay áo anh, không chạm vào được chút nào. Tay Mạnh Nguyệt khựng lại giữa không trung. Ngây người ra, chuyện gì vậy? Mình cũng đâu có định ép né tránh đâu, sao có thể lại tự động cử động thế này? Đây là Tị ách tự khởi động sao? Anh né tôi à? Dù sao chúng ta cũng tiếp xúc 5 ngày rồi. Không tin tưởng tôi đến thế sao? Bạch Xuyên há miệng định giải thích, nhưng chẳng biết phải giải thích thế nào. Không lẽ lại bảo là sao? Gáy tôi đột nhiên mọc ra một con mắt. Nó thấy cô định dạy dỗ tôi nên mới thế. Tôi không có, tốt nhất là cô nên vậy đi. Lại thêm một thứ nữa xuất hiện trong cơ thể mình. Đây chính là nguồn gốc năng lực của Lâm Thiên sao? Luồng sương mù ánh kim mờ ảo đó gọi là Tị ách. Bạch Xuyên ngẩn người, anh ngày càng không hiểu nổi. Nhưng thứ này là được mang ra từ trong ký ức, hay vốn dĩ nó đã nằm trong cơ thể anh rồi, đến bây giờ mới thức tỉnh mà thôi. Cái Tị ách này, không biết mình dùng có bị hạn chế gì không? Đợi đã, cái thứ này không lẽ cũng hấp thụ sinh mệnh lực của mình chứ? Tên này không thể viết lấy một câu thật lòng trong nhật ký à? Bạch Xuyên, anh vẫn chưa nói cho tôi biết, tại sao bức họa của anh lại treo ở từ đường Lâm gia? Hai người bên cạnh đó là ai nữa? Anh thật sự từng kết hôn rồi à? Còn có cả con trai cháu trai nữa sao? Cô mới có vợ ấy, cô mới có con ấy. Cẩn thận tôi kiện cô tội vu khống đấy nhé. Còn bức họa này chắc là để cảm ơn tôi thôi. Dù sao tôi cũng thích làm người tốt việc tốt mà. Rất lâu trước đây tôi có cứu một cậu thanh niên họ Lâm, chắc là ông nội của Lâm Thiên. Lúc đó tôi đi ngang qua nên tiện tay giúp đỡ thôi. Đi ngang qua sao? Ánh mắt Bạch Xuyên không hề né tránh. Anh nhìn thẳng vào mắt cô ấy. Tuy anh không biết chủ nhân nhật ký đến đây làm gì, nhưng bây giờ chính anh là chủ nhân nhật ký. Anh nói gì thì nó là cái đó. Cho nên anh đến đây là để xác nhận xem Lâm Thiên có phải hậu duệ của cậu thanh niên họ Lâm đó không à? Cứ coi là vậy đi. Thế Lâm Thiên là sao? Lúc đó anh còn làm gì nữa? Luồng tối vật đó đã ở trong cơ thể ông ấy 3 năm. Lúc đó vừa hay vợ ông ấy còn đang mang thai. Một số dấu vết đã theo huyết mạch truyền xuống đến đời Lâm Thiên. Có vài thứ đã thức tỉnh trong huyết mạch của cậu ta. Nói xong Bạch Xuyên đi vòng qua Mạnh Nguyệt, ngẩng đầu nhìn bức họa đó. Bức họa này cũng không đơn giản, anh phải mang nó đi. Nghĩ vậy Bạch Xuyên đưa tay tháo bức họa xuống. Khung tranh không to, nhưng cầm lên thấy nặng trĩu, như đang bưng một tảng đá vậy. Anh mang về làm gì thế? Người ta vẫn còn sống sờ sờ ra đó mà, cứ để trong từ đường cho người ta thờ phụng đi. Tôi thấy rợn cả tóc gáy. Mạnh Nguyệt quay đầu nhìn lại từ đường. Cô biết Bạch Xuyên có điều che giấu, bắt ít ra tên này chắc là chưa lập gia đình đâu. Nghĩ vậy trong đầu Mạnh Nguyệt bỗng hiện lên những lời Trần Vũ từng nói trước đây. Bạch Xuyên, anh muốn có vợ không? Sao tự nhiên lại hỏi chuyện này? Anh sống hơn 2000 năm rồi, chẳng lẽ cứ một mình mãi sao? Chưa từng nghĩ đến chuyện ổn định à? Muốn hay không, chỉ cần anh gật đầu một cái là tôi đưa tới cho anh ngay. Mạnh tỷ, chị định phát vợ cho Bạch Xuyên thật đấy à?